các em đã quay trở lại với Lisa Channel. Và hôm nay chị có một quyển sách mini Kitty rất là dễ thương luôn nè. Chị có một Kitty và một tủ quần áo nhỏ nè, một bàn tính tiền nè, và một khu vực để làm bánh, để trang trí bánh kem luôn nè. Chị sẽ thay cho Kitty một bộ đồ thật dễ thương nè. Sau đó Kitty sẽ đợi chị ở quầy nhé. Và chị sẽ trang trí bánh kem thật là xinh đẹp cho Kitty đem đi tặng nha. Một chiếc bánh rất là dễ thương đúng không nè? Và bây giờ chị sẽ gấp quyển sách này lại nè. Một quyển sách mini rất là thích hợp bỏ vào túi để chúng ta đem ra ngoài chơi nè. Bây giờ chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm nha. Đầu tiên các em sẽ vẽ những cái hình cần thiết nè. Và chúng ta sẽ cắt 4 ô vuông nhỏ giống như vậy nhé, có kích thước là 10 x 10 cm nè. Sau đó thì chúng ta sẽ tô màu cho thật là xinh nhé. Các em có thể bấm dừng video lại để vẽ theo nè. Còn bây giờ chị đang tô màu tất cả những cái đồ dùng ở trong tranh này. Tiếp theo chị sẽ sử dụng bút lông màu đen để viền lại tất cả các nét nha, giúp cho những đồ dùng của chúng ta sắc nét và rõ ràng đẹp hơn nè. Sau đó thì các em hãy sử dụng băng keo trong để dán lại nè. Các em nhớ là chúng ta sẽ dán ở cả mặt sau nữa nha. Như vậy thì khi sử dụng băng keo hai mặt sẽ không bị rách nè. Bước tiếp theo chính là lấy lại 4 cái hình vuông nhỏ lúc ban đầu, chúng ta sẽ ghép lại bằng cách sử dụng băng keo trong.
Và những đồ dùng này chúng ta sẽ dùng băng keo trong và băng keo hai mặt để dán lại nhé. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong rồi nè. Các em có thấy yêu thích quyển sách này không nhỉ? Hãy bình luận ở bên dưới video cho chị biết với nha. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo. Và các em hãy cho chị biết là chúng ta nên làm gì ở video tiếp theo nhé. Nếu các bạn yêu thích kênh thì hãy nhanh tay đăng ký nha, like và share để ủng hộ kênh.